Xin chào các bạn. Như hôm trước thì tôi đã có giới thiệu với các bạn là cái cách chúng ta tháo giáp và chúng ta sửa chữa cái máy in Canon 3003 với cái tình trạng là máy in ra tờ giấy trắng. Ngày hôm nay tôi tiếp tục giới thiệu với các bạn, hướng dẫn các bạn cái cách để chúng ta kiểm tra và chúng ta khắc phục cái lỗi của cái máy in Canon 3003. Cũng bị một cái lỗi khá là phổ biến ở trên các cái dòng máy, đó là chúng ta bị lỗi cái bộ lót giấy, in nó kéo giấy thì không có được. Thế thì chúng ta thử in thử để xem là cái máy in này nó báo lỗi như thế nào nhé. Hoặc là chúng ta có bị cái bệnh nữa là gì, lâu lâu in thì nó kéo giấy lên được, còn lâu lâu thì nó không kéo giấy được, thì hoặc là kéo giấy lên nhiều tờ hay gì đó, thì đa phần cái bệnh này cũng là do cái bộ lót giấy của chúng ta. Ví dụ như máy này thì hiện tại giờ nó lại in được. Tôi thử in tiếp thử xem nào. Nó đang bị cái hiện tượng là lâu lâu nó in, lâu lâu nó không in. Đó, các bạn thấy không, nó kéo giấy lên mấy lần liền mà nó không in. Đây, khi kéo giấy lên không nó in, và lúc này trên cái máy in của chúng ta có đèn báo là paper jam. Thì cái hiện tượng paper jam này thực ra là gì, là đang báo lỗi về kẹt giấy, đang báo lỗi kẹt giấy. Và trên màn hình máy tính của chúng ta đang có cái biểu hiện là gì, là cái lỗi là paper jam, là kẹt giấy. Thế nhưng mà thực ra ở đây không phải là lỗi bị kẹt giấy, mà do là cái máy này nó đánh giấy nó không được. Thế là chúng ta nó kéo giấy không được thì nó sinh ra cái lỗi này thôi. Thế là nhiều người thì không biết, thì cứ nghĩ là máy bị kẹt giấy, sau đó chúng ta tập trung vào việc là đi gỡ giấy rồi kiểm tra giấy như nào đó. Thì cái máy này chúng ta mở thử ra xem có phải kẹt giấy không nhé. Chúng ta kiểm tra, chúng ta mở cái hộp đựng ra. Mở hộp đựng ra, các bạn nhìn ở phía trong đây. Chúng ta nhìn là phía trong cái máy, phía trong của cái máy, trong gầm của cái máy này, chúng ta thấy không hề có một cái giấy nào kẹt. Chúng ta kéo sang bên, quay sang mặt đằng sau, chúng ta mở cái mặt đằng sau này ra xem có kẹt giấy không, cũng không giấy kẹt, đúng không ạ? Đây là cái cách để chúng ta kiểm tra và chúng ta phán đoán bệnh xem là máy của chúng ta là bị lỗi gì đó. Trên máy thì báo là paper jam. Đó, chúng ta rút khay giấy ra thì chúng ta để ý ở dưới gầm của máy. Các bạn để ý dưới gầm của máy này, chúng ta cũng không thể thấy có tờ giấy nào kẹt nằm ở phía dưới này. Như vậy chứng tỏ là gì ạ? Là cái máy này không phải là bị bệnh, gọi là bệnh kẹt giấy. Trên máy tính và máy in thì báo là bệnh kẹt giấy, nhưng thực ra không phải, mà nó đang bị cái lỗi gọi là lỗi về lỗi bộ lót giấy. Và đa phần ở đây lỗi bộ lót giấy là do bị hư cái lâu ngày quá rồi. Cái trái đào này nó cái độ ma sát của nó không tốt, hay nó bị tròn, hay nó bị cái độ cao su không còn đàn hồi, ma sát kém, nó dẫn đến hiện tượng là gì, là không lót được giấy lên, kéo giấy lên không được. Trường hợp này chúng ta có thể là gì, khắc phục đỡ bằng cách là chúng ta vệ sinh đi thì nó xài, vệ sinh sạch đi thì nó xài cũng có thể được thời gian ngắn. Thế nhưng mà an toàn thì chúng ta nên thay cái trái đào. Thế thì ở đây tôi sẽ thay thử cái trái đào này cho các bạn thấy nhé. Tôi gỡ cái này ra, đặt máy này và tôi gỡ cái máy này. Có nhíp. Các bạn bật cái khay giấy dưới ra và chúng ta nhíp vào, chúng ta gợi ra là chúng ta rút được cái này ra. Đó, chúng ta rút cái lẫy này ra, cái gờ ra. Tương tự vậy bên. Đó, chúng ta xoay, chúng ta rút cái lẫy này ra. Rồi, như vậy chúng ta đã lấy được trái đào cũ ra, đúng không ạ? Đây là trái đào. Chúng ta lấy ra và chúng ta tiến hành, chúng ta thay cái trái đào mới vào. Thay trái đào mới vào. Hai cái bánh xe ở bên này thì các bạn có thể đảo cho nhau cũng không sao đâu, các bạn không phải sợ gì về chiều của nó cả. Chúng ta bắt đầu tiến hành, chúng ta lắp ngược lại cái này. Khi các bạn lắp vào, các bạn để ý giùm tôi cái bánh nhông nhé, tránh trường hợp là chúng ta lắp
nó bị trượt bánh nhông ấy. Đấy, có rất nhiều bạn nắp cái này rồi nhưng mà chúng ta nắp xong rồi lúc cái bánh nhông mà chúng ta bị trượt, thế là chúng ta nắp vào không có được rồi, nó in không được. Và khi in không được thì chúng ta táo hỏa, nên là chúng ta bảo là vậy là chúng ta sửa bị lỗi hay bị gì đó, nhưng không phải đâu. Đây các bạn nắp trái đào vào, các bạn xoay thì cái trái đào không được phép xoay tròn nhá. Trái đào không xoay tròn, nó chỉ xoay theo một cái định hướng nào thôi. Đó các bạn lưu ý. Rồi chúng ta tiến hành chúng ta nắp cái bên hông này vào. Rồi. Và chúng ta đậy cái nắp khay giấy lên. Chúng ta đóng cái khay giấy tay lên, khay giấy đỏ mặt đấy. Rồi và chúng ta bắt đầu tiến hành nắp khay giấy lại và chúng ta in thử. Với bệnh này thì hầu như là nó xuất hiện ở trên tất cả các dòng máy đấy các bạn. Máy nào cũng gặp bị hết á, xài thời gian là bị. Cho nên đây có thể được gọi là một trong những bệnh kinh điển của máy in đấy. Đối với các bạn kỹ thuật viên thì biết một cái bệnh này thôi là đi xuống khách hàng là cũng sửa kiếm được tương đối rồi. Rồi chúng ta đóng máy vào và chúng ta bắt đầu chúng ta in thử tiếp. Đó, chúng ta thấy máy nót giấy rất là ngon. Kéo một cái là lên, rập cái là lên, rập cái là lên. Và không bị hiện tượng là gì in như nãy nữa. Đó, tôi in thử thứ hai. Đó, thấy không ạ? Rồi, tờ thứ ba. Này tôi có thể in nhiều tờ để thử nhá. Tôi có thể in nhiều tờ để tôi thử. Tôi mở cái file Word lên để xem là cái bộ lót giấy này của chúng ta nó ổn hay chưa. Cái Word rồi. Đây tôi mở file Word lên. Các bạn lưu ý là khi chúng ta làm này thì chúng ta phải in test thử lại cho khách hàng nó nhiều vào để cho chúng ta biết được là cái của chúng ta in ổn hay chưa. Đây, tôi sẽ đi kiếm cái sấp giấy tôi bỏ vào trong cái khay giấy này. Đây tôi bỏ cái sấp giấy ở đây. Rồi tôi tiến hành tôi in thử. Ở đây tôi phát lệnh in cho 20 tờ đi. Tầm này mà in mà nó ổn rồi thì chắc là cũng ok, không có vấn đề gì. Rồi chúng ta thấy máy của chúng ta phát lệnh đã đang chạy đúng không ạ, và đang kéo giấy lên. Đó các bạn thấy không ạ, máy in tương đối nhanh, kéo giấy tương đối ngọt. Như vậy có nghĩa là gì, chúng ta đã chuẩn đoán chính xác bệnh và sửa đúng bệnh là bị lỗi bộ lót giấy. Rồi đó, như vậy có nghĩa là tôi đã sửa xong cái bệnh về bộ lót giấy rồi và đã hướng dẫn các bạn sửa xong cái bộ lót giấy về cái bệnh gọi là kéo giấy lót giấy của cái máy in Canon 3300. Để chúng ta biết thêm các cái bệnh khác về máy in hoặc là về máy tính thì các bạn vui lòng đăng ký
nhận xem các cái video ở kênh của HKB để chúng ta biết thêm các cái video mới, cập nhật thêm. Và trường hợp các bạn có gặp trục trặc và khó khăn gì thì các bạn cứ liên hệ với chúng tôi qua website hkb.vn hoặc esale.com.vn, hoặc là chúng ta có thể gửi mail cho chúng tôi để chúng tôi hỗ trợ các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn.